Ủa mà Lộc em có học đầu bếp không? Dạ không. Mời em học cái gì mà sao lại em bán cái này? Tại vì thích thôi. Thích vậy hả? Nghiên cứu làm cũng có mấy anh em chỉ. Lúc trước là em có học ngành gì không? Hồi trước em học marketing. Marketing. Chói lá không cả nhà ơi. Tối mình phải mặc áo vàng cho nó sáng chói và không bị xối chán. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở đường Hoa Sứ, quận Phú Nhuận, ngay ngã tư cây xăng luôn. Thì cả nhà có thể thấy thì ở đây bán rất là nhiều đồ ăn vặt luôn. Mà hiện tại thì bây giờ là hình như là 9 giờ rồi, 9 giờ 20. Nói chung á là Phú nãy đi về lạng vòng coi chơi định mua đồ ăn vặt về thì có thấy có một cái xe đồ ăn. Xe này như mới xuất hiện gần đây. Thế là alo, lôi bạn mèo ra hốt liền cái địa điểm này. Tại vì ở đây bán là lòng nướng xiên que, chỉ có 10.000 một xiên thôi. Mà nhìn rất là hấp dẫn và sạch sẽ, của một em trai bán. Thôi thì bây giờ chắc là mời cái nhà chúng ta qua tìm hiểu. Đây, địa chỉ mình đang đứng mình lấy là cái địa chỉ là đối diện 48 Hoa Sứ, phường 7 quận Phú Nhuận, đối diện siêu thị Cấp Mắc. Rất là dễ nha. Rồi, đây, xe lòng nướng 10.000. Hello. Rồi, đây. Giờ này là cái này là em nướng, đang nướng là nướng sẵn đúng không? Dạ đúng rồi. Cái này em nướng ở nhà, nướng nóng lại. Nướng nóng lại để khi nào mà khách tới thì mình làm nóng lại ra cho khách luôn. Là giống vậy là những cái này đã chín rồi. Dạ đúng rồi, mấy này là chín hết rồi. Sơ chế ở nhà hết. Quên nữa hỏi, em tên gì? Dạ, em tên Lộc. Lộc hả? Em bán ở đây lâu chưa? Dạ em mới bán. Mới bán hả? Bao nhiêu ngày rồi? Khoảng được 3 tuần. 3 tuần rồi. Thì bây giờ chắc là anh xin cái lịch trình và cái thời gian biểu của em là như thế nào? Thì khoảng 7 giờ thì em đẩy đi từ bên ngã tư Phú Nhuận qua bên Phan Xích Long này. Tới 9 giờ em có mặt ở đây. 9 giờ là có mặt ở đây. 7 giờ để có xài số điện thoại không? Dạ có, trong menu em có. Có rồi, có menu luôn nè. Trời ơi, xe nhỏ mà lợi hại dữ nè cả nhà. Lòng nướng 3 bánh hả? Dạ. Là xe 3 bánh này đúng không? Phèo heo, vịt, thịt heo, vú heo, thú linh, bao tử, mề gà, phèo bò và bò phô mai nữa hả? Sữa chua nữa. Có sữa chua nữa nè, bánh lăng nữa nè. Rồi. Vậy là có số điện thoại ở đây thì cả nhà có gì gọi thử. Thì cái tầm 7 giờ thì cả nhà có thể xem bạn Lộc đang ở vị trí nào mình chạy tới mình mua. Rồi bây giờ chắc là nướng, thời gian nướng nó cũng sẽ lâu ha. Bây giờ em lấy liền cho anh là mỗi thứ 3 xiên. Ok, trước khi em nướng thì em giới thiệu anh từng cái từ trái qua phải đi. Hiện tại thì cái này là của mình là thú linh. Kêu là ruột già. Đúng rồi. Đây là mề gà. Đây là bao tử. Đây là phèo heo. Đôi khi có phèo bò nữa mà hiện tại phèo bò không có. Nên em chưa có làm. Anh thấy rồi bò phô mai đâu? Bò phô mai thì trong đang quá trình nghiên cứu nên đang nghiên cứu công thức. Ok, ở dưới. Còn cái này của mình là thịt heo nướng. Mà cái này là chưa có nướng sơ, còn này là mình nướng sơ rồi, khi nào khách tới là mình sẽ bỏ lên làm nóng rồi ra luôn. Còn ở dưới này là vú heo hả? Vú heo. Vú heo này cũng được nướng sơ, ở dưới đó được sơ chế sơ. Rồi đậu bắp là sao? Đậu bắp là mình 5 xiên là mình tặng 1 xiên. 5 xiên tặng 1 xiên, 1 xiên em bán nhiêu? 5.000 một xiên. Đây là hũ cải chua để ăn kèm đúng không? Đây là hũ kim chi. Hũ kim chi. Kim chi ở nhà là
Cái này sẽ ăn với cái gì Lộc? Cái này mình sẽ dùng với lại muối ớt xanh. Này muối ớt xanh. Ồ. Sẽ chấm chung với muối ớt xanh. Đầy đủ đồ. Okay. Coi như là đồng giá là 10.000 một xiên hết. Đúng rồi. Những cái này là em lấy ở chợ hả hay là siêu thị rồi làm lúc nào? Những này là mình lấy đồ sống ở lò heo về mình sơ chế rồi mình làm tại nhà luôn. Tại nhà luôn. Rồi, nướng đi em ơi. Đâu cả nhà ơi. Cái này là xiên thịt heo nè. Đúng không? Đúng rồi, này là xiên heo. Giờ làm như em nướng từng cái hả hay là nướng hết một lượt luôn? Dạ em nướng hết một lượt luôn, hết đầy dĩ thì mình sẽ bắt cái khác vô. Giống như mấy cái nào nó lâu chín đó, thì mình sẽ nướng trước. Đậu bắp lấy 2 xiên thôi. Còn mấy kia là mọi thứ ba xiên. Ướp rồi đúng không? Bây giờ mình có thêm cái này là sa tế thôi đúng không? Không, cái này cũng có gia vị nữa. Có gia vị. Mấy cái này mình quét rồi thì mình không có nên quét nữa thì nó sẽ mặn. Ồ, 10.000 một xiên. Em mở cái vị lên tí xíu nha. Giá này giá dễ tiêu thụ nè cả nhà. Sẽ đã. Rồi. Ủa bói, cái này bự hơn, bữa nay bự hơn. Này, đựng cái này em. Giờ mới thấy. Anh gì? Ủa mà Lộc em có học đầu bếp không? Dạ không. Mời em học cái gì mà sao lại em bán cái này? Tại vì thích thôi. Thích vậy hả? Nghiên cứu làm cũng có mấy anh em chỉ. Lúc trước là em có học ngành gì không? Lúc trước em học marketing. Marketing. Nó làm thương hiệu luôn đi, cái này nè, xe nè. Hỏi lại 3 xiên nha. Còn cái mề với cái phèo là nè. Chưa có đủ để xem lấy ha. Em cái vị nó chứa không có nhiều. Bây giờ quay này điểm ha. Đang quay nè. Đang quay hả? Đây, phèo và mề. Giá bán sau 10.000 một xiên. Cái bò phô mai em dự tính chừng nào có? Dạ, nếu mà bò phô mai chắc thứ 2 tuần sau. Thứ 2 tuần sau hả? Thứ 7 chủ nhật đi. Em ở nhà em rảnh em làm. Bán 10.000 luôn. Dạ có thể 10.000 thì em tính trong cái định lượng nó 10.000 luôn cho nó Ok, dễ. vậy là mình mất cái phần đó rồi thì cả nhà nào ai gần bữa đó được thử sao về review nha. Bữa giờ trời lạnh lạnh, ăn đồ chiên rồi, bữa nay mình đang đi ăn đồ nướng. Cái này nó nằm để bây giờ em thôi em lấy luôn đi, sẽ làm luôn đi thịt này. Này là dưới heo rồi. Quay, này nước chấm này chắc cũng đặc chế luôn hả em? Dạ, nước chấm này ở nhà làm. Ồ. Đây ngon là nhà nước chấm của mình. Ngon nhà nước chấm hả? Thì ướp ngon không? Dạ, ướp thì vừa vậy. Gai Ướp là hàng. chủ yếu là nó có thơm. Gai hàng em quay. Rồi. Quên nữa mình chưa chiêm ngưỡng cái sữa chua dẻo với bánh lăng. Đây vô ngồi đây rồi chia sẻ cho cả nhà luôn trong đây nè. Rồi, mở luôn. Đó. Đây. Em có mấy cái bịch giữ lạnh nè cả nhà, bịch đá, bịch keo á. Đây là bánh lăng sô cô la và bánh lăng trứng. 10.000. Dao ô sữa chua dẻo thì 6.000 bịch, với hũ 11.000 đúng không em? 6.000 11.000. Chất lượng nha cả nhà, sạch sẽ. Nhìn Lát ăn. ok. Rồi để vô lại lát hồi anh ăn. Đây cua clip anh này. Ăn bờ ngủ bụi. Thì bữa nay đúng nghĩa ăn bờ ngủ bụi mà giữa là bình thường luôn á.
Rồi thì xin chia sẻ đây với cả nhà thì coi như Lộc sẽ bán là từ 7 giờ để vô dọc tới 9 giờ đậu ngay chỗ ngay cây xăng Phú Nhuận đường Hoa Sứ đối diện siêu thị Cúp Mắt, và bán tới 2 giờ sáng luôn nha cả nhà. Lộc em có nghỉ ngày nào không Lộc? Dạ, em đang dự định nghỉ mùng 1 đến mùng 5. Nghỉ ngày chay đúng không? Dự định đúng không? Nói chung là có số điện thoại cả nhà cứ gọi trước là an toàn nhất. Rồi thì ở đây là tại do mình đang ngồi để cho nó sáng, thì ở đây nói chung là có rất là nhiều xe nước nho nhỏ, thì cả nhà có thể ngồi ở bên đó, mình kêu bên đây rồi bưng qua là ngồi uống nước rồi ăn luôn, rất là dễ. Thôi bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức. Đây là nước chấm thần thánh sánh đặc. Thơm cay, rất là cay và nó thiên về vị chua hơn là cái vị ngọt, nó hơi ít một tí. Rồi bây giờ sao ta, để lên đây luôn nha, nó dễ nè. Bây giờ mình sẽ ăn những cái đặc biệt trước, như là cái này liệu thì phèo 10.000 cái này nọ nó sẽ như thế nào. Nha, buổi tối thì nó hơi khó dùng. Rồi Ok. Từ cái sớ đó, của cây tre. Đầu tiên là không có bị đắng, không có bị hôi hăng, và nói chung là ướp vị nó cái này là cái cây này nhạt lắm, ướp vừa không có vị nhiều, nói chung là chấm vô. Bây giờ sao ta, từ từ hơi thao tác khó một tí xíu nha cả nhà. Đầu tiên đó là phèo. Giờ này ăn tới Tu Linh. Mày biết lỗi của mày chưa? Đây. Đó, cái này là gì? Cái này là phèo. Yeah. Trong lúc quan mang hồi nãy Phú Linh là nhìn nhận lộn, cái nãy mà ăn là thú linh nha cả nhà. Nói chung là mình ăn hai cái loại, nói chung là trong cái dĩa này chỉ có hai loại đó là đặc biệt nhất là phèo và thú linh, là nó sẽ như thế nào, là có bị đắng hay là bị hăng hoi không, thì Phú ăn là Phú thấy không có. Muốn kim chi. Kim chi này chua á, nó ngọt. Phèo không đắng, ăn nãy giờ cảm thấy cũng không có bị dầu hay gì là nhiều. Đây mê cái gì, nãy giờ được chưa? Ok các bạn, mày không nói gì á người ta biết. Tay trái ăn cái này, tay phải ăn gò bắp. Nước của anh. Đâu? Zoom vô coi. Đây. Đó. Nói chung á là ướp này nè, nó sẽ có xiên, nó ăn nó thơm, nó thơm vị hơn, nhưng mà cái vị ướp á nó sẽ không có đậm đà, nó sẽ là vị nó hơi dịu nhạt lắm, chấm vô ăn thì nó sẽ ngon. Và cái điều nói chung là ăn sạch là một cái điều nãy giờ cảm nhận được. Hương vị thì ăn chấm về ăn ok, bình dân mà. Đậm đà hơn nữa sẽ ngon hơn, chắc là sẽ góp ý bằng lòng làm cách nào để cho nó đậm đà và cái kim chi sẽ có thêm cái vị ngọt nữa, ngon hơn. Rồi cái này là cái bao tử thì Phú mới kéo lên để chấm về cho dễ, cho đẹp, cho quay Cho nó ướp đẫm nè, ướp đẫm. chung là không
chấm thơm. Rồi tới thịt heo. Đây. Hết lên. À. Thịt heo là ướp đậm hơn nè, thơm không? Thịt không có mỏng nha cả nhà, nhưng mà thịt cũng được dày lắm. Đi nha. Dính vô cho cả nhà thôi. Nghe thấy rõ không? Lấy cây mới. Thấy cũng rõ mà. Đây. Đó. Thịt mà ướp như dạng thịt nướng nha. Ủa mấy này nướng mà. Biết mình nói là thịt nướng của mấy cái chỗ dạng bán bún thịt nướng á. Rồi, đến cuối nha cả nhà ơi, vú heo với cây rau. Tự nhiên cái buồn buồn thèm thèm chạy đi vậy mà vô tình bữa giờ ăn đồ chiên, giờ có đồ nướng xiên que. Được cái bán 2 giờ sáng được, bữa nào bữa tối mình đi về mình chạy ngang đây mình ghé ăn thì vẫn được. Trời luôn. Ngon. Ủa nãy giờ mít để đây. Có vô tiếng không ta? Vô á. Vô thôi xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Thì cái clip này cũng là bất chợt thôi, cho nên nó đường phố tự nhiên thì nó có thể nó sẽ hơi thiếu chỉnh chu tí xíu, thì mong cả nhà thông cảm nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà. Nhưng nếu hấp dẫn kế tiếp đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp.